Tiêu một triệu đi bộ tăng thì mọi người hoàn toàn có thể tiêu diệt được tiêu hay là bộ trưởng Nguyễn Minh Sắc cùng với các vị thủ tướng đang cùng nhau vào vị trí. tại vì hiện nay thì bộ trưởng sẽ có lệnh để cho mọi người thực hiện chiến lược Và như chúng ta cũng vừa được nghe là có hai mục tiêu như là sự SDG chống tăng hiện đại. Trước thì là việc cục bộ để hai dạng là tăng lên đến hết. Thì lại còn chúng ta sẽ được tiếp tục trình biến lên việc cũng là một việc rất là đòi hỏi các kinh nghiệm áp dụng và sự chính xác để có thể đạt được những đáp án hiệu quả. hôm nay ta sẽ bằng mục tiêu hiện tại trước và cự ly 100 mét sau khi nhận được số lệnh của bộ trưởng phá thủ môn sẽ là hiện tại tiêu mãi thi đấu trong chiến dũng cảnh rất ủng hộ được thời tiết và ta cùng chờ đợi xem là sẽ lập được những cái thành tích như thế nào. cắt nghi khoái thăm tình chảy đêm tháng ba ngày 8 trăng lên tháng 3 ngày 8 trăng lên cầu dài ruộng cạn ai quên lối về hẹn thùng em nép vào quê hẹn thùng em nép vào quê biết ai còn nhớ lời thề này riêng tháng năm đã mất vụ chiều tháng 10 đồng trắng mất đêm vụ mùa cái cây vấp phải cái Chương trình của chương trình một đấy mãi tiết và sẽ cùng chờ đợi xem là sẽ lập được những cái thành tích như thế nào. bờ ao đom đóm sập sình ai cắt nghi hoài thâm tình chảy đêm tháng 3 ngày 8 trăng lên tháng 3 ngày 8 trăng lên cầu dài ruộng